chính trong tuần từ ngày 18 tháng 10 đến ngày 22 tháng 10 năm 2021. Theo dự báo của Trung tâm Nghiên cứu Kinh tế và Chiến lược VESS, tăng trưởng GDP Việt Nam năm 2021 được dự báo đạt 0,2% ở kịch bản thấp và 1,8% với kịch bản cao. Thủ tướng cho biết, mục tiêu GDP tăng trưởng năm tới là khoảng 6 đến 6,5%. Dư nợ cho vay của các công ty chứng khoán lập kỷ lục 154.000 tỷ đồng vào cuối quý 3, tăng gần 11% so với quý 2. Kính chào quý nhà đầu tư, quý vị đang theo dõi bản tin tuần được thực hiện bởi chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số thông tin chính trong tuần vừa rồi. Còn bây giờ xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, thị trường chứng khoán tuần qua có thể nói là một tuần vô cùng khó chịu đối với các nhà đầu tư. VN-Index thì đi ngang trong 3 ngày đầu tuần, sau đó thì giảm mạnh trong ngày thứ 5, chủ yếu do đáo hạn hợp đồng phái sinh và sau đó thì tăng nhẹ trở lại trong ngày thứ 6. Có nhiều thời điểm mà tưởng chừng như là VN-Index đã có thể vượt được ngưỡng 1.400 điểm rồi. Tuy nhiên thì áp lực bán lại tăng mạnh mẽ ở vùng này, khiến cho VN-Index giảm điểm trở lại. Và đóng cửa tuần thì VN-Index giảm 3,5 điểm, tương đương với mức giảm là 0,2%. Điểm nhấn của tuần qua là có tới 147 mã vốn hóa vừa và nhỏ tăng trần trên 3 sàn trong ngày thứ 6, cho thấy dòng tiền đầu cơ đang rất là mạnh mẽ. Trong tuần qua, nhóm dầu khí như là PVD hay là Bình Sơn thì tăng điểm khá là tốt nhờ giá dầu thế giới tăng mạnh. Trong khi đó thì nhóm ngân hàng thì tiếp tục suy yếu, đặc biệt là các ngân hàng nhà nước như là Vietcombank, BIDV hay là CTG. Nhóm bán lẻ với các cổ phiếu như là Thế giới di động này, PNG, Masan và nhóm công nghệ như là FPT thì cũng giảm khá mạnh. Thanh khoản tuần qua thì tăng 8%, trong đó tăng mạnh nhất là nhóm thép, chứng khoán và bất động sản. Vâng, cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại bán ròng với giá trị là 3.308 tỷ. Các mã bị bán mạnh là Hòa Phát, Nam Long, SSI, Kinh Bắc và Vinhome. Còn các mã được mua nhiều là Vinamilk. Lãi suất và tỷ giá giảm nhẹ trong tuần qua. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng thì giảm 3 điểm về mức là 0,64%. Còn lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm giảm 5 điểm cơ bản về mức là 0,82% một năm. Tỷ giá giảm 5 đồng về mức là 22.625 và 22.855 đồng cho chiều mua và bán. Có thể thấy là mặc dù chúng ta đã dỡ bỏ các cái hạn chế về giãn cách xã hội trong khoảng 3 tuần rồi, tuy nhiên thì cái nhu cầu vốn với nền kinh tế vẫn còn rất là thấp. Vâng, theo em tổng kết thì tuần qua đã là tuần thứ 11 liên tiếp khối ngoại bán ròng rồi. Và theo đánh giá của anh Hoàng thì không biết là lý do vì sao mà lại có chuỗi bán ròng lớn như vậy ạ thưa anh? Theo đánh giá của cá nhân phòng phân tích chúng tôi thì cái lý do mà khối ngoại bán ròng cũng rất là dễ hiểu thôi. Khối ngoại thì đa phần là đầu tư theo phương pháp cơ bản. Và trong 11 tuần qua khi mà khối ngoại bán ròng ở thị trường chứng khoán Việt Nam ấy, thì mọi người có thấy là nền kinh tế của chúng ta chịu ảnh hưởng rất là nặng nề bởi Covid-19 và tăng trưởng đã giảm mạnh. Cụ thể là GDP quý 3 thì đã giảm 6,2% so với cùng kỳ. Và đây là lần đầu tiên mà Việt Nam có một mức GDP âm sau rất nhiều năm. Lợi nhuận quý 3 thì của nhiều doanh nghiệp thì cũng đã được công bố và cho thấy cái mức lợi nhuận suy giảm. Đặc biệt là có rất nhiều doanh nghiệp lớn có lợi nhuận âm sau rất nhiều năm, ví dụ như là TCM, P&J hay là Hà Tiên 1. Bên cạnh đó thì một số nước lớn trên thế giới như là Mỹ thì đã có động thái là sẽ tăng lãi suất vào cuối năm nay. Qua đó sẽ khiến cho một số các cái quỹ lớn họ sẽ giảm cái tỷ trọng phân bổ vào cổ phiếu và qua đó là bán ròng. Dạ vâng, với việc mà khối ngoại cứ bán ròng liên tiếp như thế thì có tác động gì đến thị trường chứng khoán không? Và liệu là chúng ta có còn kỳ vọng gì vào thị trường chứng khoán không ạ anh? Vâng, theo đánh giá của chúng tôi thì thực ra khối ngoại hiện tại thì cũng không còn tác động nhiều đến thị trường chứng khoán Việt Nam nữa. Năm 2021 này có thể là nói là năm bùng nổ của các nhà đầu tư cá nhân khi mà số lượng tài khoản mở mới là rất lớn và hầu hết trong số đó là từ các nhà đầu tư cá nhân. Sang năm 2021 này thì cái giá trị giao dịch của khối ngoại chỉ còn chiếm dưới 10%, cụ thể là 8,8% tổng giá trị giao dịch của toàn thị trường thôi. Cho nên hiện tại bảo là khối ngoại không còn tác động đến thị trường nữa thì cũng không đúng. Tuy nhiên thì cái mức độ tác động nó cũng còn rất nhỏ so với cả quy mô thị trường hiện tại. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng có cái niềm tin rằng cái gì quá thì cũng sẽ phải đến một lúc nó đảo chiều ngược lại thôi. Giống như là chứng khoán ấy, giá cổ phiếu giảm quá thì sẽ tăng và tăng quá thì lại sẽ phải giảm. Mọi người có thể nhìn cái chart giao dịch khối ngoại trên sàn HOSE để thấy là năm 2018 khi mà khối ngoại mua dòng kỷ lục lên tới 44.000 tỷ thì sau đó là năm mua dòng nhẹ của năm 2019 và sau đó nữa là bán dòng 2 năm liên tiếp và bán dòng kỷ lục trong năm nay, năm 2021.
Vậy thì bây giờ khi mà khối ngoại đã bán dòng kỷ lục lên tới gần 46.000 tỷ rồi, tức là về giá trị tuyệt đối là còn lớn hơn cả giá trị mua dòng kỷ lục năm 2018 rồi, thì chúng ta cùng kỳ vọng rằng hoạt động bán dòng của khối ngoại sẽ sớm kết thúc, cùng lắm thì là sẽ trong năm nay nữa thôi. Dạ vâng, như vậy thì trong tuần này sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng tới thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh? Trong tuần này thì các quỹ mô phỏng chỉ số ví dụ như là VN Finlead, VN Diamond hay là VN30 thì sẽ phải tái cơ cấu danh mục. Lý do là bởi vì cái bộ chỉ số mới của HOSE sẽ có hiệu lực vào tuần sau đó. Đối với chỉ số VN Diamond thì cổ phiếu Liên Việt Postbank và TCM sẽ bị loại ra khỏi rổ chỉ số. Trong khi đó thì Khang Điền sẽ được thêm mới vào. Ngoài ra thì cũng có một số mã khác sẽ bị bán mạnh trong tuần này. Ví dụ như là Nam Long, Zimandep, CTG hay là VPBank. Đối với chỉ số VN Finlead thì các mã được kỳ vọng sẽ mua mạnh là VPBank, ACB và Liên Việt Postbank. Trong khi đó các mã được dự báo sẽ bị bán mạnh là STB, SSI và CTG. Ngoài ra thì vào ngày 28 tháng 10 tới thì ECB sẽ họp chính sách tiền tệ. Hiện tại thì lạm phát ở các nước châu Âu đang tăng rất cao, lên tới 4% do cuộc khủng hoảng năng lượng đã khiến giá điện ở châu Âu tăng cao. Đã có một số lo ngại rằng ngân hàng trung ương các nước châu Âu có thể sẽ tăng lãi suất sớm hơn dự kiến để đối phó với lạm phát. Và nếu như điều này thành sự thực, hoặc là ít ra là ECB sẽ phát đi tín hiệu rằng sẽ tăng lãi suất sớm hơn dự kiến thật, thì có thể sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường chứng khoán thế giới và qua đó sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến các nhà đầu tư ở thị trường Việt Nam. Dạ vâng, vậy thì anh có nhận định gì về thị trường chứng khoán tuần này không ạ? Trong tuần qua thì VN Index đã có nhiều phiên lưỡng lự dưới ngưỡng là 1.400 điểm. Thì thực ra đây là một ngưỡng kháng cự rất là mạnh của thị trường, gần cái vùng đỉnh lịch sử ngày xưa. Cho nên việc nhiều nhà đầu tư bán ra tại vùng này thì cũng là điều hết sức hợp lý và bình thường thôi. Do đó nếu mà VN Index có giảm nhẹ về các ngưỡng hỗ trợ gần nhất ở khoảng tầm 1.370 điểm hoặc là 1.380 điểm thì cũng không ảnh hưởng gì đến xu hướng và nhận định của chúng tôi về thị trường. Chúng tôi vẫn bảo lưu quan điểm là VN Index có thể vượt được vùng 1.400 điểm trong cái đợt tăng lần này. Với các lý do chúng tôi đã nói trong bản tin trước và lần này thì chúng tôi chỉ nhắc lại các lý do này thôi. Thứ nhất là nhóm ngân hàng và nhóm bất động sản, trong đó chủ yếu là VIX và Vinhome thì giá đã giảm rất là sâu rồi. Và hiện tại thì cái xác suất để giảm mạnh nữa là không cao. Thứ hai là một số các cái nhóm ngành khác, ví dụ như là thép, chứng khoán, cảng biển thì lại có lợi nhuận rất là tốt trong quý vừa qua và vẫn có triển vọng tốt trong quý tới. Cho nên xác suất giảm mạnh nữa chúng tôi nghĩ rằng cũng là không cao. Và thứ ba là chúng ta vẫn còn một số kỳ vọng về thị trường, như là kỳ vọng vào sự hồi phục sau đại dịch. Tóm lại là thị trường trong tuần qua thì chủ yếu là đi ngang, có giảm nhẹ trong phiên cuối tuần, chủ yếu là do đáo hạn hợp đồng phái sinh và cũng không ảnh hưởng gì đến nhận định và xu hướng của thị trường. Chúng tôi tiếp tục ưa thích các cổ phiếu mà có kỳ vọng lợi nhuận cao trong quý 4 và giá cổ phiếu thì đang có được sự tích lũy nhất định. Ví dụ như là các cổ phiếu của dòng chứng khoán như là VND hay SSI, dòng thép như là Hòa Phát hay là Hoa Sen, và một số cổ phiếu bất động sản mà đang có tích lũy tốt, ví dụ như là Đất Xanh, AGG hay là CRE. Dạ vâng, rất cảm ơn những chia sẻ và nhận định vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất từ chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.